mời các anh chị ạ, mình sẽ lại trên lại triển lãm nhé. Toàn bộ sản xuất trên cổ thì bọn em có 600. Chúng ta có thể thấy là vừa rồi chúng ta đã làm một vòng xung quanh khu xưởng lắp ráp tại nhà máy sữa Hưng Phát ở tỉnh Cát Hải. Xưởng này xin nhắc lại là có diện tích rộng 200.000 m², cho nó 130.000 m² để sản xuất và 70.000 m² dành cho kho bãi. Lắp ráp cánh cửa đâu anh? Dây chuyển lắp ráp cánh cửa đâu anh? Chào cụ Phạm Xuân Hòa, đây là xưởng lắp ráp rồi.
Đây là các xe tự hành đang chạy theo đường line riêng của mình. Xem vào đây. Chúng ta có thể thấy là các tay nâng của Atlas Cusco. Thực ra nó là thương hiệu gì thì em cũng chịu không biết rồi. Cô mợ nào rảnh sớt hộ cái xem nó có tác dụng gì. Chào chị Hồ Anh, chào cụ Phan Xuân Hoàng. Chắc là đang ở trong nhà máy cho nên mạng nó hơi lắc tí đấy ạ. Đây, chúng ta có thể thấy đây là demo live hoàn thiện xe trước khi kiểm tra xuất xưởng. Tại nhà máy VinFast có đường chạy dài 1 km với nhiều địa hình hỗn hợp. Chúng ta thấy là một số xe đã hoàn thiện. Trước mắt chúng ta là đang kiểm tra các công đoạn cuối cùng của một chiếc VinFast Lux FA 2.0. Nhà bác. Xong rồi phải không anh? Chúng ta đã đi hết một vòng của